Hello anh em, mới chỉ cách đây tầm dăm 3 năm thôi thì game trên di động nó khác xa so với bây giờ lắm. Lúc đó làm gì có Liên Quân, PUBG Mobile hay Lửa Chùa để mà chơi. Ngoài việc xem phim Nhật Bản người đóng ra thì thú vui duy nhất trên chiếc smartphone của Mi Game tôi là mấy trò như là Angry Birds, Plants vs Zombie và Cut the Rope kia kìa. Nhưng có một trò mà tôi nghiện hơn cả là Temple Run, chỉ có chạy tới chạy lui thôi mà cuốn thật sự. Tôi dám cá là bất kỳ anh em nào ở đây cũng đã từng chơi qua trò chơi này ít nhất là một lần. Cơ mà như anh em nhìn thấy tiêu đề rồi đấy, đây là một video giả thuyết. Chắc là các ông đang nghĩ, cái game mà chỉ cần có cắm đầu mà chạy như Temple Run thì làm sao mà có câu chuyện để giả thuyết được. Thế thì các ông lại coi thường trình chém gió thông thạo của tôi quá rồi. Nên là anh em hãy ngồi ngay ngắn, đội mũ bảo hiểm cho chắc và để chuẩn bị cho những pha bầu cua cực gắt đến từ Mi Game nhá. Sau đây sẽ là những giả thuyết ảo loi nhất mà anh em từng nghe về Temple Run. Let's go! Lưu ý, khoảng hơn 80% những điều sắp tới đây đều là mình chém gió theo logic vặn vẹo của cái đứa viết nên video này. Coi cho vui, không vui thì đợi khi nào vui rồi coi nhá. Trước khi vào phần giả thuyết, hãy cùng nhìn lại lịch sử của Temple Run. Phần game của Temple Run đầu tiên được phát triển bởi Imagi Studios. Nghe Studios thì tưởng lớn vậy thôi, chứ toàn bộ quá trình phát triển của con game này được thực hiện chỉ với 3 người. Vợ chồng lập trình viên Kate Shepard, Natalia Lakianova và chuyên viên đội họa Kirin Tichankov, và họ mất 4 tháng để làm ra con game này. Ban đầu cách chơi của Temple Run không giống như vậy đâu, mà theo lời của Kate, game có góc nhìn từ trên xuống và muốn rẽ trái rẽ phải, người chơi phải xoay bản đồ theo hướng tương ứng. Cơ mà sau đó họ nhận ra là cơ chế này khiến game chóng mặt với color, thế nên là họ mới đổi sang kiểu điều khiển thân thiện hơn như anh em thấy rồi đấy. Còn về mặt tạo hình trong game thì cả team đã tham khảo từ kiến trúc của Vạn Lý Trường Thành đến các ngôi đền thuộc nền văn minh Aztec để tạo nên con đường cho người chơi chạy. Nhưng mà như vậy vẫn chưa đủ gay cấn, phải có cái gì đó đuổi sát đít thì nó mới hấp dẫn chứ. Thế là Kirin đã thiết kế ra mấy con khỉ bị trúng lời nguyền, cao, to, đen, lúc nào cũng rượt theo anh em. Mọi thứ nhìn cũng ngon lành rồi đấy. Thế là Imagi Studios quyết định tung ra Temple Run lên App Store vào ngày 4 tháng 8 năm 2011. Ban đầu thì game này nó mất phí anh em ạ, phải tốn tận 22k mới tải về được. Phải tới khoảng tháng 12 năm 2011 thì game mới miễn phí, còn doanh thu của Temple Run chủ yếu tới từ việc bán vật phẩm trong game. Temple Run là tựa game thành công nhất lịch sử Imagi Studios, đứng top 50 ứng dụng được tải về nhiều nhất trên App Store và sau đó leo hẳn lên top 1 ứng dụng miễn phí. Chỉ trong 3 ngày, phiên bản Android của Temple Run cũng đã được tải về 1 triệu lần. Từ tháng 6 năm 2014, tổng lượt tải về của Temple Run 1 và 2 đã cán mốc 1 tỷ lần. Ngoài phần 1, phần 2 ra thì còn có một số bản mở rộng như là Temple Run Brave, ăn theo phim hoạt hình cùng tên của Pixar, Temple Run Oz, ăn theo bộ phim Oz the Great and Powerful. Ngoài ra còn có Temple Run VR trên Samsung Gear nữa, nhìn cũng hay phết. Ok, bây giờ mình vào phần chính của video nhá. Không biết anh em như thế nào, chứ tôi thì có rất nhiều thắc mắc về những thứ đang diễn ra trong thế giới của Temple Run. Thằng nhân vật chính ăn gì mà khỏe thế? Chạy liên tục, liền tù tì mấy cây số mà không mệt. Đã vậy còn chạy với tốc độ của The Flash nữa chứ. Rồi tại sao đường chạy xây kiểu gì mà mỗi lần chạy là nó lại thay đổi? Rồi tại sao mình rẽ trái rẽ phải 4 lần liên tiếp mà lại không quay về chỗ cũ? Đền thờ này do ai xây nên? Pho tượng vàng này có gì đặc biệt mà lại được thờ? Mấy con khỉ cao to đen này từ đâu ra mà đuổi theo tôi thế? Để trả lời được những câu hỏi này, tôi sẽ đi vào manh mối đầu tiên, đó là cái biểu tượng nằm bên dưới bức tượng vàng. Anh em có thấy nó giống với ký hiệu vô cực mà chúng ta hay dùng trong môn đại số không? Có thể ký hiệu này với thổ dân ngày xưa nó chả liên quan gì tới toán học, nhưng về ý nghĩa thì nó tượng trưng cho một điều mà thôi, một vòng lặp vô tận không có điểm dừng. Vậy cái gì trong trò chơi này lại không có điểm dừng? Chính là cái đường chạy của anh em chứ còn cái gì nữa. Đây chính là số phận chờ đợi những kẻ xâm phạm ngôi đền đấy. Bị con khỉ cơ bắp này ăn thịt hoặc chạy cho tới chết, bởi vì ngôi đền này nó kéo dài vô tận và không hề có đích đến. Ủa, vậy thì tại sao mấy ông thổ dân tới cái quần slip còn không có để mà mặc lại có thể xây được một ngôi đền vô tận nhỉ? Cảnh báo đây là lúc gió bắt đầu nổi lên đấy nhá. Theo Mi Game tôi, câu trả lời đơn giản là họ có xây đâu. Cái điểm thú vị về ngôi đền này là nó chỉ hiện hữu ngay trong tầm mắt của anh em thôi. Những phần nằm ở ngoài tầm mắt của anh em đều không hề tồn tại. Điều này có nghĩa anh em chạy tới đâu thì ngôi đền mới hiện ra đến đó. Những phần anh em đã chạy qua rồi chúng sẽ biến mất vào hư không. Đây chính là lý do tại sao anh em có rẽ trái hay rẽ phải 4 lần liên tiếp mà không quay lại nơi xuất phát, bởi nơi đó đâu có tồn tại nữa đâu. Rồi điều này cũng giải thích luôn việc tại sao thiết kế của ngôi đền luôn thay đổi sau mỗi lần anh em chết. Vậy ai là người quyết định xem cấu trúc của ngôi đền sẽ thay đổi như thế nào? Chính là người cầm pho tượng vàng chứ còn ai vào đây nữa. Theo giả thuyết Sạo Lìn của Mi Game tôi thì cái pho tượng này nó không phải chỉ là vàng đơn thuần như chúng ta nghĩ đâu, mà nó còn được ban cho cầm quyền năng vô hạn như 6 hòn bi vô cực của Thanos vậy.
Bất kỳ ai cầm trong tay pho tượng sẽ được hưởng sức khỏe phi thường, chạy nhanh hơn như chớp, nhảy cao như chim, đi kèm là thể lực vô tận, chạy tới vĩnh hằng thiên thu cũng không biết mệt, rồi điều khiển vật chất, tức là khả năng hút lấy mấy đồng xu khi chạy, với cơ thể bất hoại, miễn nhiễm mọi sát thương và đồng thời đi xuyên vật chất. Đây toàn là những skill trong game của anh em không đấy, nghe cũng bá đạo rồi đấy, nhưng tất cả chúng đều không là gì so với sức mạnh tối thượng mà pho tượng này mang lại. Đó chính là sức mạnh thay đổi thực tại, tạo nên được vật chất từ hư không. Con đường phía trước không hề được định sẵn mà do chính người cầm tượng tạo nên trong lúc đang chạy luôn. Vì chạy tới đâu thì mới tạo ra tới đó thì lại trở thành một ngôi đền vô tận. Cơ mà sao không tạo ra con đường nào nhìn mới một chút chạy cho sướng nhỉ? Tôi đoán là do bị biết bao nhiêu người cứ ôm chạy trong suốt hàng trăm năm qua thì cũng phải xuống cấp một chút thôi. Đường xá xây ở thế kỷ 21 mà chạy ít hôm có khi lại có ổ gà thì sao mà trách được. Quay lại câu chuyện, bởi vì sở hữu quyền năng quá lớn như vậy nên pho tượng nhất định không được lọt ra bên ngoài. Thế nên bảo vệ ngôi đền và pho tượng chính là những con khỉ lực lưỡng này. Không biết chúng từ đâu ra, nhưng bọn khỉ này cũng có thể lực vô tận, chạy mãi không mệt. Đã vậy chúng còn bất tử nữa chứ, không gì có thể ngăn cản và không gì có thể giết được chúng. Lũ khỉ này sẽ không bao giờ dừng lại cho tới khi kén các pho tượng đã chết. Theo tôi, câu chuyện của Temple Run bắt nguồn từ một nền văn minh cổ nằm ở khu vực Trung và Nam Mỹ, chắc cũng là láng giềng với đế chế Maya, cứ cho là tầm đầu 1000 năm trước đi. Truyền thuyết kể rằng trước khi rời bỏ nhân gian, để cho con người tự sinh tự diệt, các vị thần đã để lại những pho tượng vàng lại cho nhân loại. Các cư dân của nền văn minh này tin rằng ẩn chứa bên trong bức tượng là quyền năng vô tận sánh ngang với các vị thần. Để đảm bảo rằng quyền năng được trao cho người xứng đáng, các vị thần đã cất giữ pho tượng trong những ngôi đền tôn thờ họ. Các vị thần cũng đã tạo ra những con khỉ này như một bài kiểm tra, ai vượt qua được lũ khỉ thì mới xứng đáng có quyền năng của pho tượng. Thế nên chúng chỉ quanh quẩn ở ngôi đền, bảo vệ bức tượng thôi chứ không có đi tấn công người vô cớ. Trong thần thoại Maya cũng có một vị thần mang hình dạng là khỉ, đó là Hunbas. Nên tôi xin được mạnh dạn đoán hai con khỉ đen hôi này là cận vệ của thần Hunbas nhá. Thế nên hàng năm, vương quốc này lại tổ chức một cuộc thi để tìm xem ai là người có thể lấy được bức tượng ra khỏi ngôi đền. Các ứng viên phải luyện tập cách để chạy thoát khỏi lũ khỉ, đồng thời dùng sức mạnh của pho tượng tạo nên đường chạy, và sự kiện này được gọi là Temple Run. Xem các vận động viên liều mạng để lấy được bức tượng là một hoạt động tương tự như việc người La Mã xem các võ sĩ giác đấu quật nhau tới chết ở đại đấu trường. Temple Run không chỉ xuất hiện ở khu vực Trung và Nam Mỹ, mỗi nền văn minh trên thế giới đều có một Temple Run của riêng họ, như là Temple Run ở Ai Cập này, Ấn Độ, Bắc Âu và ở ngay vùng biển Caribe luôn. Theo tôi thì việc dùng tượng để tạo ra con đường chạy rất là khó, nên là những ai không tạo ra được, họ sẽ dùng lại con đường do người đi trước tạo ra. Đó cũng là lý do tại sao nhân vật chính của chúng ta lại không thể tạo ra được một con đường mới chạy cho nó sướng, vì anh ta đang dùng lại con đường đã được tạo ra từ hàng trăm năm trước, nên nó mới đổ nát như thế này. Dù vậy, sau hàng trăm năm tuyển chọn, họ vẫn không thể tìm ra được ai vượt qua thử thách này. Đến khoảng 500 năm trước, khi các đế quốc châu Âu bắt đầu tiến hành các cuộc khám phá châu Mỹ, thì nền văn minh này cũng biến mất. Nguyên nhân rất có thể là do thực dân Tây Ban Nha xâm lược, giống như đế quốc Aztec ở ngoài đời vậy. Sở dĩ mini game tôi nghĩ nền văn minh này biến mất vào 500 năm trước là do trong game có một nhân vật là Francisco Montoya. Nhìn trang phục thì tôi đoán ngay là ông này là thực dân Tây Ban Nha. Ông ta cũng tìm thấy bức tượng và bất đắc dĩ tham gia vào một cuộc đua Temple Run. Vì không được huấn luyện, Francisco cũng không tạo ra được đường chạy mới, mà cũng chỉ dùng lại đường chạy do các thổ dân để lại mà thôi. Tuy nhiên, thay vì bỏ mạng trước lũ khỉ, ông đã may mắn sống sót nhờ vào viên pha lê xanh lá cây hồi sinh bản thân sau khi chết. Ông bỏ lại pho tượng và quay trở về, kể lại cuộc phiêu lưu của mình. 400 năm sau, tức khoảng đầu thế kỷ 20, nhà thám hiểm Montana Smith, một nhân vật khác trong trò chơi, bắt đầu truy tìm bức tượng và khám phá câu chuyện về Francisco Montoya. Lần theo manh mối do Francisco để lại, cũng như nghiên cứu về các văn tự cổ, tiến sĩ Montana đã truy tìm được pho tượng. Với đầy đủ kiến thức được trang bị, ông đã có thể tạo ra được đường chạy của riêng mình. Bằng chứng là những đường ray mà anh em hay gặp trong Temple Run 2. Không phải tự nhiên mà ở đền cổ lại có đường ray đâu, tiến sĩ Montana tạo ra hết cả đấy. Dù vẫn không thể lấy được pho tượng, nhưng câu chuyện về tiến sĩ Montana Smith được lan truyền khắp nơi trong thế giới thám hiểm. Nó cũng thu hút luôn những tay thợ săn kho báu, trong đó có Guy Dangerous, nhân vật mà anh em được chơi khi vừa vào game ấy. Một tay thợ săn kho báu như Guy Dangerous thì dĩ nhiên cũng không hề nghiên cứu gì qua cổ vật này. Không biết cách sử dụng nên toàn dùng lại những con đường cũ đã được tạo ra từ trước thôi. Giới thợ săn truy tìm Temple Run để bán lấy tiền, thì ngôi sao bóng bầu dục như Jack Wonder lại truy tìm pho tượng vì mục đích khác. Chắc hẳn là hắn ta muốn dùng sức mạnh này để trở thành nhà vô địch trên sân cỏ. Cầu thủ mà chạy mãi không mệt, sức khỏe vô hạn thì ai mà không thích. Nãy giờ tôi chém nghe cũng mát mẻ phải không? Nhưng mà thấy video vẫn còn ngắn nên là tôi sẽ chém thêm một phát nữa cho anh em nhé.
giả thuyết thứ hai về Temple Run của tôi cho rằng tất cả những gì anh em trải nghiệm trong game đều chỉ là ảo giác. Chúng đều là do nhân vật chính phê cần tưởng tượng ra hết. Cơ mà cái đoạn nền văn minh này nọ, rồi ngôi đền pho tượng đều là có thật nhá. Chỉ có điều pho tượng chả phải do ông thần nào để lại cả. Nó đơn giản là cổ vật thôi. Đến cái đoạn bắt đầu chạy Temple Run mới là ảo giác đấy. Khu vực rậm rạp Nam Mỹ có đầy các loại cây gây ảo giác cực mạnh. Đây chính là cơ chế bảo vệ mà các thầy tu gác đền dùng để bảo vệ cho pho tượng khỏi trộm cắp. Kiểu vừa đụng vào pho tượng là khí gây ảo giác sẽ xịt ra, khiến nạn nhân tự tưởng tượng ra một cuộc rượt đuổi trong đầu hắn ta. Thế nên cuộc chạy trốn sẽ kéo dài vĩnh cửu, có chết thì nó cũng sẽ lặp đi lặp lại cho tới khi nào tinh thần của nạn nhân sụp đổ hoàn toàn, hoặc là khi chất gây ảo giác hết tác dụng, chắc là tùy theo cơ địa mỗi người. Điều này cũng lý giải được tại sao mỗi lần anh em vấp chân trong game là mấy con khỉ từ đâu xuất hiện ngay lập tức. Dù trước đó chả thấy chúng đâu, cái tập tính này không thể nào đến từ một con thú săn mồi được, bởi nếu muốn ăn thịt anh em thì lúc nào nó cũng phải theo sát chứ. Mục đích của chúng xuất hiện trong ảo giác là để nạn nhân lúc nào cũng phải lo sợ có con gì đó đuổi theo, khiến cho tâm thần càng bị hoảng loạn cực độ. Rồi là vì ảo giác nên là mấy chuyện vô lý như là chạy nhanh như chớp, xuyên vật thể hay vừa chạy vừa ăn đồng xu, ăn kim cương này nó cũng hợp lý. Trong tâm trí thì chạy nhìn ngầu lắm, nhưng thực tế anh em đang nằm lăn lộn, quằn quại dưới đất là lối thảm thiết. Trong lúc đó, các thầy tu sẽ quẳng anh em ra khỏi ngôi đền, mặc anh em đang trong cơn mê. Những ai may mắn cầm cự được cho tới khi chất ảo giác hết tác dụng sẽ trốn thoát được khỏi đây, giống như là Francisco Montoya hay Montana Smith chẳng hạn. Họ kể lại câu chuyện của mình cho những người khác, rằng pho tượng bị dính lời nguyền rằng ai xâm phạm ngôi đền sẽ bị mắc kẹt vĩnh viễn trong một cuộc đùa mà họ không thể thắng được. Dù vậy, điều này lại càng khiến người ta tò mò với pho tượng này hơn. Các tay săn kho báu cũng vào cuộc như là Guy Dangerous, Scarlet Fox, Barry Bonds, Kamali. Thế nên càng lúc càng có nhiều người tới trải nghiệm độ phê pha của Temple Run. Tới đây tôi vẫn còn một giả thuyết nữa nhé, liên quan tới lời nguyền của pho tượng. Khác với giả thuyết số 2 thì ở giả thuyết này, Temple Run là một lời nguyền thật sự luôn, chứ không phải là phê cần nữa. Theo tôi, tất cả những nhân vật mà anh em điều khiển được trong game đều đã chết khi cố gắng lấy pho tượng. Họ bị nguyền phải sống đi sống lại khoảnh khắc mà họ chết cho tới muôn đời như là một hình phạt. Bằng chứng cho giả thuyết này của tôi là những hình ảnh rất chi là tượng hình trong game, như là map Lost Forest cho biết anh em sẽ bắt gặp những pho tượng của thần đầu voi Ganesha. Vị thần này vốn là tượng trưng cho sự khởi đầu, ám chỉ việc anh em cứ chết đi trở lại liên tục. Còn ở map Blazing Sands thì tượng của thần Anubis ở khắp nơi, đây là vị thần của cái chết, của kiếp sau. Map Frozen Shadow vốn lấy bối cảnh ở Bắc Âu cũng sẽ rất có thể lại là bối cảnh của Valhalla. Đây là nơi các chiến binh Viking sẽ được đưa tới khi họ hy sinh anh dũng. Một số nhân vật trong game như là Cleopatra, Imhotep đều là những nhân vật lịch sử có thật. Đấy là còn chưa kể đến Sir Montage, một bộ xương khô chính hiệu. Các dòng sông trong game cũng đáng ngờ, map nào cũng có con sông chảy qua, mà trong văn hóa cổ đại, dòng sông cũng thường xuyên gắn liền với cái chết, như là con sông máu Mictlan trong thần thoại Aztec hay là con sông Styx dưới địa ngục trong thần thoại Hy Lạp. Thế nên Temple Run chính là số phận của những kẻ dám xâm phạm ngôi đền, chết rồi mà vẫn bị đầy đọa cho tới khi vĩnh hằng tiên thu mà không siêu thoát được. Tới đây là hết giả thuyết nhà mấy ông. Tôi sẽ chuyển qua nói về Easter egg của Temple Run. Nhìn pho tượng vàng trong game, tôi hình dung ngay tới pho tượng trong bộ phim Indiana Jones, Raiders of the Lost Ark. Trong phim thì nguồn gốc của pho tượng này tới từ khu vực Nam Mỹ, mà cụ thể là của bộ lạc Chachapoyan ở Peru. Tuy nhiên, nguồn cảm hứng thật sự mà các nhà làm phim mà rất có thể cũng là của mấy ông chủ làm game Temple Run luôn. Đó chính là pho tượng thần Tiazoteotl của nền văn minh Aztec. Ngoài ra thì trong Temple Run còn có một nhân vật là tiến sĩ Montana Smith. Từ cái tên tới tạo hình là đủ thấy nhân vật này có gì đó liên quan tới Indiana Jones rồi đúng không? Trong phần tiểu sử, Montana Smith tự xưng là nhà thám hiểm vĩ đại thứ 2 của thế giới. Vậy số 1 chắc chắn là Indiana Jones rồi. Ok, trên đây là giả thuyết của Mi Game về tựa game Temple Run. Tôi đã bảo là chém phát nào ăn phát đó mà anh em cứ không tin. Theo anh em thì trong 3 giả thuyết trên, cái nào anh em thấy hay nhất, hợp lý nhất? Thích cái nào hay có giả thuyết nào có xạo lìn hơn Mi Game, anh em cứ chia sẻ trong phần bình luận nhé. Nếu thấy hay thì nhớ để lại like ủng hộ tôi cái nhé, để tôi còn có động lực ra thêm video mới nữa nào. Và đừng quên khung giờ 18 giờ thứ 2, 4, 6 mỗi tuần để đón chờ video mới của tụi mình. Nếu thấy video này hay và bổ ích, đừng quên nhấn like, share cũng như subscribe cho kênh Mi Game để bọn mình có thêm động lực làm thêm những video cho anh em nữa. Chứ chém gió mệt lắm mà mấy ông không ủng hộ thì mai mốt có kêu tôi làm gì tôi cũng kệ đấy. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.